Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Chuyện ấy khi mang thai. Đối với phụ nữ mang thai, xung quanh chuyện ấy có nhiều câu hỏi đặt ra. Có nên làm chuyện ấy không? Nếu làm có ảnh hưởng đến thai nhi không? 1. Hưởng lợi từ chuyện ấy. Nhiều chị em mang thai thường lo lắng, không biết có nên làm chuyện ấy hay không, vì sợ ảnh hưởng đến thai nhi trong bụng. Nếu bà mẹ có sức khỏe thai kỳ bình thường, không gặp nguy cơ xấu nào, thì việc quan hệ tình dục vẫn bình thường, thậm chí còn mang lại nhiều lợi ích cho mẹ như cải thiện lưu thông máu. Khi mang thai, việc lưu thông máu trong cơ thể gần như tăng gấp đôi để đáp ứng nhu cầu của cả mẹ và bé. Quan hệ tình dục giúp phục hồi các chức năng của cơ thể, với việc sản sinh một số hormone và đảm bảo quá trình lưu thông máu tốt hơn. Quan hệ tình dục giúp máu lưu thông tốt hơn ở phụ nữ mang thai. Bạn dễ đạt cực khoái. Nhiều mẹ bầu chia sẻ, họ dễ dàng đạt cực khoái khi yêu trong thời gian mang thai. Bởi khi yêu sẽ làm tăng nồng độ estrogen và progesterone, giúp làm tăng lưu lượng máu đến vùng xương chậu. Khi đó, vùng kín sẽ trở nên nhạy cảm và cao hứng hơn, giúp bạn dễ lên đỉnh. Khỏe cho cơ sàn chậu. Quan hệ tình dục đều đặn sẽ giúp vùng cơ sàn chậu của bà bầu thắt chặt và mạnh mẽ hơn, rất có lợi khi mẹ sinh nở. Tăng khả năng miễn dịch. Khi mang bầu, cơ thể mẹ sẽ giảm khả năng miễn dịch khiến họ dễ mắc bệnh khi thời tiết thay đổi. Nhưng nếu mẹ làm chuyện ấy thường xuyên, sẽ giúp làm tăng immunoglobulin, là một kháng thể giúp tránh nguy cơ bị cảm lạnh và cúm. Giảm stress, tăng sự gắn bó vợ chồng. Vợ chồng hoạt động chăn gối đều đặn sẽ giúp tăng thêm tình cảm vợ chồng. Sự trao đổi hormone endorphin và oxytocin khi quan hệ cũng giúp mối quan hệ vợ chồng thêm gần gũi, yêu thương. Hơn nữa, khi lượng hormone oxytocin tăng lên cũng khiến em bé gắn kết với mẹ hơn. Dễ ngủ. Chuyện ấy giúp bà bầu dễ có giấc ngủ ngon. Nhờ giải phóng hormone endorphin, giúp dễ ngủ và ngủ ngon hơn. Phòng tránh tiền sản giật. Quan hệ tình dục thường xuyên sẽ giúp bà bầu giảm nguy cơ tăng huyết áp, là nguyên nhân gây tiền sản giật. Tuy nhiên, thai phụ cũng cần thực hiện chế độ ăn uống cân bằng, khoa học để cân bằng huyết áp, điều hòa hệ thống miễn dịch. 2. Sao cho an toàn 3 tháng đầu thai kỳ. Trong thời gian này, sự đòi hỏi sinh lý và nhu cầu thỏa mãn tình dục của thai phụ có tăng lên đôi chút, do về tâm lý được an định hơn. Phụ nữ mang thai đôi cần tránh yêu trong 3 tháng đầu. 3 tháng đầu, nhu cầu quan hệ thường tăng cao ở nhiều phụ nữ là do hormone thai kỳ tăng nhanh. Bầu vú trở nên to và dễ bị kích thích hơn. Vùng kín cũng dễ bị kích thích do máu lưu thông ở đây nhiều hơn. 3 tháng đầu, cơ thể người mẹ rất ít thay đổi, bụng còn nhỏ nên việc quan hệ vợ chồng rất thuận lợi. Đây là thời kỳ thai nhi hình thành, nên việc yêu của thai phụ cần có những lưu ý để luôn an toàn cho thai nhi. Mặt khác, đa số phụ nữ mang thai 3 tháng đầu đều có biểu hiện nôn nghén, mệt mỏi nên kém hứng thú. Tuy nhiên, các trường hợp sau đây, thai phụ nên kiêng quan hệ trong 3 tháng đầu thai kỳ. Bạn có tiền sử sảy thai hoặc có nguy cơ sảy thai, âm đạo chảy máu không rõ nguyên nhân, hay bị đau bụng hoặc bị chuột rút, mang song thai hoặc đa thai, được chẩn đoán nhau thai thấp nhau tiền đạo. Bạn cần lưu ý khi yêu trong 3 tháng đầu, không tác động, kích thích tình dục quá mạnh, bởi lúc này túi thai còn bám lỏng lẻo, chưa cấy sâu vào niêm mạc tử cung. Trong tinh dịch có chứa chất nội tiết prostaglandin, có tác dụng làm co bóp tử cung, dễ gây sảy thai. Việc kích thích đầu vú của thai phụ cũng làm cơ thể phóng thích chất oxytocin nội sinh, là một nội tiết tố có tác dụng gây co bóp tử cung. Vì thế, trong 3 tháng đầu của thai kỳ, bạn quan hệ phải hết sức nhẹ nhàng, tránh kích thích đầu vú, và không để tinh dịch xuất vào trong âm đạo. Có thể dùng bao cao su hoặc các biện pháp xuất tinh ngoài, vân vân. Bạn không nên quan hệ quá lâu, bởi vì sự co bóp của tử cung và sự sung huyết trong thời gian này dễ gây sảy thai. Thai phụ có tiền sử sảy thai, đẻ non ở lần có thai trước, nên cẩn thận khi quan hệ tình dục trong giai đoạn này, vì sẽ kích thích làm tử cung co bóp gây sảy thai. Thai phụ mắc bệnh tăng huyết áp,
mang thai đôi, nhau thai bám thấp, bất thường cổ tử cung, vân vân, nên tránh sinh hoạt tình dục. Nếu muốn quan hệ vợ chồng, cần tham khảo ý kiến của bác sĩ. Trường hợp mẹ bị suy dinh dưỡng nặng, tăng cân ít, da xanh, thai bị suy dinh dưỡng, phải cân nhắc khi quan hệ tình dục. Do tinh trùng có chứa hormone prostaglandin, kích thích sự co bóp, nên muốn thực sự an toàn khi sinh hoạt vợ chồng, bạn nên dùng bao cao su. 3. Quan hệ trong 3 tháng giữa. 3 tháng giữa thai kỳ, những cơn ốm nghén đã lùi ra. Tâm lý của mẹ bầu khá thoải mái, bụng cũng chưa quá lớn. Đặc biệt lượng estrogen tăng lên đáng kể, khiến nhiều mẹ bầu thấy ham muốn hơn. Lúc này bào thai đã bám vững chắc vào tử cung của mẹ. Bánh nhau đã phát triển, tăng thêm sự bảo vệ cho thai nhi, nên những tác động bên ngoài cũng ít gây tác động đến bé hơn. Tuy nhiên, vẫn có những lưu ý cho bạn khi yêu. Mặc dù thai nhi đã được bảo vệ chắc chắn, nhưng quan hệ thô bạo cũng cần tránh. Những động chạm nhẹ nhàng sẽ giúp cả hai cùng thăng hoa, nhưng không khiến cho tử cung co bóp quá đà, hay sung huyết do các kích thích tình dục khiến cho thai bị sẩy. Bạn cũng nên dùng bao cao su để tránh các bệnh lây nhiễm qua đường tình dục ảnh hưởng đến sức khỏe mẹ và bé. Các kích thích tình dục như tác động vào nhũ hoa hay bụng cũng nên hạn chế, vì kích thích quá mạnh cũng có thể gây ra sẩy thai hay đẻ non. Tuy thai nhi chưa quá lớn, nhưng bụng mẹ cũng đã to. Bạn nên lựa chọn các tư thế không đè lên bụng khiến cho cả mẹ và bé khó chịu. Một số trường hợp nên tránh quan hệ trong 3 tháng giữa là: thai phụ đã từng bị sẩy thai hay sinh non thì nên tránh quan hệ tình dục cả 9 tháng thai kỳ. Nếu mẹ bầu thấy đau bụng hay ra huyết sau khi quan hệ thì nên đi khám ngay. Người bị lạnh cảm, stress hay cảm thấy sợ quan hệ, dù là vấn đề về tâm lý, nhưng nó cũng tác động đến thai phụ, như các tác động cơ học, nên bạn hãy chia sẻ với chồng để tránh quan hệ. Bạn bị suy nhược, suy dinh dưỡng hay thai nhi bị suy dinh dưỡng cũng nên tránh quan hệ. Bạn bị tăng huyết áp, nhau thai bám thấp, cổ tử cung bất thường, thai đôi, vân vân, đều nên tránh sinh hoạt tình dục. 4. Vui vẻ 3 tháng cuối. Trong 3 tháng cuối, bụng bà bầu đã khá lớn, dễ gây mệt mỏi và kiệt sức. Chuyện chăn gối của thai phụ cũng giảm đi rất nhiều. Thời gian này, còn các nguyên nhân khác như xương khớp, phù chân, đau lưng, ợ nóng, vân vân, khiến thai phụ đau nhức, khó chịu, nên ít hứng thú chuyện chăn gối. Tuy nhiên, nếu bạn vẫn thấy thoải mái với cái bụng to khi quan hệ, thì nên tận hưởng đời sống tình dục bình thường. Nếu thai kỳ hoàn toàn bình thường, có nghĩa là chuyện bạn có quan hệ vào 3 tháng cuối cũng không mang lại bất kỳ tác động tiêu cực nào. Chỉ có điều, bạn cần lựa chọn những tư thế, không gian quan hệ cho phù hợp, tránh đè lên vùng bụng. Những trường hợp không nên quan hệ vào 3 tháng cuối gồm: khi có bất kỳ vấn đề gì về nhau thai, được chẩn đoán nhau tiền đạo thì nên tránh quan hệ để không làm chảy máu thai nhi. Bạn có dấu hiệu chảy máu âm đạo, nước ối do rỉ thì việc quan hệ cũng có thể gây nhiễm trùng cho thai nhi. Bạn có tiền sử sinh non, hoặc có các cơn co thắt ở tử cung trong thai kỳ, cũng phải kiêng chuyện ấy. Tư thế quan hệ an toàn trong 3 tháng cuối. Cần chọn tư thế phù hợp, để không tạo áp lực lên cơ thể, cũng như không tì đè lên bụng của thai phụ, sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe của cả mẹ và thai nhi. Thạc sĩ Nguyễn Lan. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.